Ngày 2 tháng 5 năm 2022 thêm 3.122 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Tính từ 16 giờ ngày 1 tháng 5 đến 16 giờ ngày 2 tháng 5, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.123 ca nhiễm mới. Trong đó 1 ca nhập cảnh và 3.122 ca ghi nhận trong nước, giảm 595 ca so với ngày trước đó. Tại 53 tỉnh, thành phố có 2.615 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 761, Phú Thọ 185, Yên Bái 176, Quảng Ninh 151, Bắc Ninh 150, Tuyên Quang 132, Vĩnh Phúc 124, Lào Cai 123, Nghệ An 116, Hưng Yên 101, Thái Bình 92, Quảng Bình 73. Thái Nguyên 71, Bắc Cạn 70, Hà Tĩnh 68, Đà Nẵng 61, Bà Rịa Vũng Tàu 50, Hải Dương 47, Cao Bằng 47, Lâm Đồng 45, Sơn La 31, Ninh Bình 29, Hà Giang 28, Lạng Sơn 28, Thanh Hóa 28, Hà Nam 28, Thành phố Hồ Chí Minh 26, Nam Định 23, Bình Phước 22, Phú Yên 21, Quảng Ngãi 20, Quảng Trị 20, Cà Mau 18, Quảng Nam 17, Bình Dương 15, Gia Lai 14, Lai Châu 13, Điện Biên 13, Đồng Nai 13, Hòa Bình 12, Hải Phòng 11, Tây Ninh 11, Bến Tre 9, Khánh Hòa 7, Bạc Liêu 5, Bình Thuận 3, Trà Vinh 3, Thừa Thiên Huế 2, Long An 2, Vĩnh Long 2, Đồng Tháp 2, Kiên Giang 2, Cần Thơ 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Gia Lai trừ 120, Nghệ An trừ 94, Bắc Giang trừ 73. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh cộng 150, Hà Tĩnh cộng 68, Ninh Bình cộng 29. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 07 ngày qua: 5.938 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.656.649 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 107.717 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.648.899 ca. Trong đó có 9.262.639 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.587.690, Thành phố Hồ Chí Minh 608.476, Nghệ An 481.842, Bắc Giang 385.296, Bình Dương 383.418. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 1.090 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.265.456 ca. Thở oxy qua mặt nạ 376 ca. Thở oxy dòng cao SFNC 50 ca. Thở máy không xâm lấn 11 ca. Thở máy xâm lấn 36 ca. ECMO 2 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 1 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 2 tháng 5 ghi nhận 2 ca tử vong tại Đồng Nai 1, Hà Nam 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 07 ngày qua 3 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.044 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.
Số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện xét nghiệm được 39.499.080 mẫu, tương đương 85.800.783 lượt người, tăng 825 mẫu so với ngày trước đó. Trong ngày 1 tháng 5 có 51.917 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 214.991.119 liều, trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 196.081.099 liều, mũi 1 là 71.459.600 liều, mũi 2 là 68.645.058 liều, mũi 3 là 1.505.937 liều, mũi bổ sung là 15.308.781 liều. Mũi nhắc lại là 39.161.723 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.376.932 liều, mũi 1 là 8.908.009 liều, mũi 2 là 8.468.923 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 1.533.088 liều, mũi 1.